sáng nghe biết vậy. Suối Lồ Lô mùa cạn chảy lóc tóc, có nơi vén váy bước trên các hòn đá nhô lên khỏi nước là sang được bờ bên kia. Có chỗ dũng sâu lội đến ngang ngực. Đã ba ngày, Sắn cầm súng CKC phục ở ngay chỗ con đường độc nhất qua suối về đầu bản. Sắn chui ở lùm cây từ lúc sương sớm còn vấn vít bước chân. Đến lúc ông mặt trời đứng bóng rồi đi sang chiều, Sắn ngồi lì đến sẩm tối cũng không thấy bóng dáng Pui đâu. Giờ thì đã cuối chiều, mặt trời màu vỏ bí ngô chín đỏ đang gác núi. Chán quá, Sắn về.